Speaking verbs và lời dân cho to ca tiền học bì tái dân đều ca tìm bôi dân một của bật hành sân và một dân học bì cứ present simple tense bạch văn ca thông đa và bạch văn ca thông đa thích cứ dân ra chia bạch chẳng ngay mình tham xong xong lễ được gọi sạp máy được gọi sạp xe cứ ra đắt chia bạch chẳng ngay và cứ chi chung đồ bọc và con kết ca tụ tời chẳng như cho tới chúng mình muốn ngồi và muốn ý cứ khi tầm rộng mà sọc cứ positive structure tầm rộng bạch sát negative structure tầm rộng xung nua interrogative structure và cái này cứ bỏ ôn mơ đấy và miền subject, verb, object, subject, do, does, not, verb, object, do, does, subject, verb, object và tam rung những người của trang bấy đồng bạc. Chẳng dịp sẽ cứ dường riêng như tờ ca đang dùng này bạch bạc, xin thắng khí cứ dùng này. Dường dường đang dùng này một ca này một mối dường pra pram sơ chức khô mã này và đại học này và chẳng thằng cóm cứ chiên dùng này và present simple tense. Present simple tense can be used to express action that affects truths, habits, and generalization. Pachapan ka thom na. Pravan ke prata tham bai mchi ampi skam hiep het ka ka pet tham rop nâng kat ka tutu. Ni kui chiên na dung nay bo Pachapan ka thom na. Het ka ka pet. Hạt cá cứ hạt cá vậy để cá lang mà hạt cá mà cá bứt đôi chìa với bằng phốn cứ đôi chìa vẻ tất cả rèn cứ miên đôi chai chàng và cá bứt lót đôi chìa tất lá nhưng lọ hộp cái kế và nó thấy như cá nó không phải cho con cá thòng là cái cá tự tức đó thì ngọt và mình thấy cứ chia phải cho con cá thòng là chẳng ở chúng được đầu tài chúng mình xin khăn khăn chúng mình tí tí tế rồi vừa dùng đặt tràn cái con nghe vô là bảo như liên chặt chặt vô chiều tí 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 và chẳng ngờ video present simple tense chọc trong này là video vẽ cáo nhưng to tới chúng được tí tí thao đến mình là tí cả chẳng như cứ cá thì muối thì thao cứ châu cá tí tí mà. Sama kun, sama kun lagi.